Sau khi bạn đã thay đổi nhận thức về việc trồng cây, thiết lập cơ sở hạ tầng, chọn giống cây phù hợp, lắp đặt hệ thống tưới tự động và chuẩn bị một giá thể tối ưu để việc chăm sóc cây trở nên hiệu quả hơn. Trước khi bạn hiểu rõ về phân bón hay cách kiểm soát sâu bệnh, có vài điều bạn cần thấu hiểu. Đầu tiên là các giai đoạn phát triển của cây. Tiếp theo là chu kỳ phát triển của từng cây đọt. Thứ ba, bạn cần hiểu về quá trình quang hợp của cây. Và cuối cùng, biết cách tạo ra một bộ rễ khỏe mạnh và hiệu quả. Hiểu biết về các giai đoạn phát triển của cây mang lại nhiều lợi ích thiết thực. Bạn sẽ biết cách chăm sóc cây đúng cách trong từng giai đoạn, từ việc tưới nước, bón phân cho đến kiểm soát sâu bệnh. Nhờ đó, bạn có thể dự đoán và phòng ngừa sâu bệnh hiệu quả hơn, tối ưu hóa sự phát triển và năng suất của cây, đồng thời giảm bớt thời gian và công sức chăm sóc. Mình chia các giai đoạn phát triển của cây trồng thành các giai đoạn sau. 1. Giai đoạn mới trồng. 2. Giai đoạn sinh trưởng. 3. Giai đoạn ra hoa. 4. Giai đoạn nuôi quả và thu hoạch. 5. Cuối cùng là giai đoạn nghỉ ngơi và phục hồi cho chu kỳ mới. Giai đoạn mới trồng. Trong giai đoạn này, việc quan trọng nhất là giữ cho cây không bị mất nước và giúp cây phát triển bộ rễ khỏe mạnh. Để làm được điều đó, bạn cần đảm bảo cây được cố định chắc chắn và giảm bớt ánh sáng mặt trời trực tiếp. Nếu cây có quá nhiều lá non hoặc tán lá quá dày, bạn nên tỉa bớt để giảm thiểu sự mất nước. Đừng quên giữ ẩm và giữ cho gốc cây được thông thoáng thường xuyên. Vì cây mới trồng thường rất nhạy cảm, bạn cần theo dõi sát sao và chăm sóc cẩn thận. Việc bón phân trong giai đoạn này nên được thực hiện nhẹ nhàng với nồng độ thấp và ưu tiên dùng các loại phân bón giúp cây phát triển dễ. Giai đoạn sinh trưởng. Cây sẽ phát triển qua nhiều chu kỳ cây đọt, phần này mình sẽ giải thích chi tiết hơn ở phần sau. Để tối ưu hóa giai đoạn phát triển trong mỗi chu kỳ, ngoài việc dùng phân bón, bạn cũng cần chú ý đến việc kiểm soát sâu bệnh và cỏ dại. Đây là giai đoạn quan trọng để định hình tán cây và cành mang quả, nên việc tạo tán là rất quan trọng. Khi bạn vít cành, bạn sẽ giúp tạo ra nhiều cành mang quả hơn và đồng thời cũng giúp cây phát triển thêm nhiều thân chính. Việc bấm ngọn đúng thời điểm sẽ giúp cây ra nhiều nhánh phụ hơn, hạn chế cành vượt và giảm thiểu lãng phí khi phải cắt bỏ các cành lớn. Để cây phát triển một cành lớn thì cần một lượng dưỡng chất nhất định. Cá nhân mình thì rất ít khi cầm kéo để bấm cành, thay vào đó mình chủ yếu vít cành và bấm đọt. Những cành lá không hiệu quả sẽ bị cây chọn lọc tự nhiên. Giai đoạn tiếp theo, ra hoa. Để cây có thể ra hoa, trước tiên, nó cần tích lũy đủ dưỡng chất, sau đó mới chuyển từ giai đoạn sinh trưởng sang giai đoạn sinh sản. Tuy nhiên, không chỉ có vậy, cây còn cần đáp ứng một số điều kiện bên ngoài, và những điều kiện này sẽ khác nhau tùy theo từng loại cây. Ví dụ, cây cần thay đổi về thời gian chiếu sáng giữa ngày và đêm, nhiệt độ môi trường biến đổi khi giao mùa, hay độ ẩm đất trồng cũng có sự thay đổi. Đôi khi, do bản năng sinh tồn, khi dễ bị tổn thương hoặc cây gặp hạn hán nghiêm trọng, khi có cơn mưa đột ngột, cây sẽ dồn hết sức lực để ra hoa nhằm duy trì sự sống cho thế hệ sau. Nếu bạn trồng cây trong chậu, việc kiểm soát quá trình ra hoa sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Điều quan trọng là bạn cần chăm sóc tốt trong giai đoạn cây sinh trưởng, giúp cây tích lũy đủ dưỡng chất để sẵn sàng cho giai đoạn sinh sản. Bên cạnh đó, bạn có thể sử dụng các biện pháp hỗ trợ như sân nước. Bạn có thể khoanh vỏ, buộc dây thép vào cành chính hoặc ngừng tưới nước để tạo ra tình trạng khô hạn cục bộ. Sử dụng phân bón chuyên dụng. Phân bón như MKP sẽ giúp đẩy nhanh quá trình phân hóa mầm hoa. Áp dụng các chất kích thích. Một số nhà vườn còn sử dụng hormone phụ gia sau khi cắt cành để đẩy nhanh và tạo ra quá trình ra hoa đồng loạt. Để cây ra hoa đồng loạt và mạnh khỏe, việc chăm sóc cần phải hợp lý và phù hợp với từng loại cây. Mỗi loại cây có yêu cầu riêng về thời điểm và cách chăm sóc. Khi đi vào video chi tiết từng loại cây, mình sẽ cụ thể hơn về nội dung này. Và để cây đậu nhiều quả, bạn nên chọn thời điểm xử lý ra hoa, có ít mưa nặng hạt.
Với một số loại hoa đơn tính, bạn có thể sử dụng phương pháp thụ phấn bổ sung. Giai đoạn nuôi quả và thu hoạch. Giai đoạn nuôi quả là thời điểm quyết định trong vòng đời của cây, đặc biệt đối với cây ăn quả. Lúc này, cây tập trung toàn bộ sức lực và năng lượng vào việc nuôi dưỡng quả để chuẩn bị cho quá trình chín và thu hoạch. Trong giai đoạn này, cây cần nhiều kali và canxi để phát triển quả to, ngon và chắc chắn, trong khi phosphor hỗ trợ chuyển hóa năng lượng. Đạm cần cung cấp vừa đủ để cây khỏe mạnh, còn magie và các vi lượng khác giúp tối ưu hóa quang hợp và sự phát triển của quả. Để đạt chất lượng tốt nhất, nên kết hợp phân bón hữu cơ và vô cơ. Bên cạnh việc bảo vệ cây khỏi sâu bệnh, bạn cũng cần chú ý bảo vệ quả để đảm bảo chất lượng thu hoạch. Giai đoạn nghỉ ngơi và phục hồi cho mùa vụ mới. Sau khi thu hoạch, cây trồng bước vào giai đoạn nghỉ ngơi và phục hồi, chuẩn bị cho chu kỳ mới. Lúc này, cây giảm hoạt động sinh trưởng, tập trung vào phục hồi bộ rễ và tích lũy dinh dưỡng. Cần hạn chế tưới nước và bón phân, đồng thời kiểm tra và xử lý sâu bệnh để cải thiện chất lượng đất. Giai đoạn này giúp cây trở lại mạnh mẽ và sẵn sàng cho mùa vụ tiếp theo. Ở giai đoạn sinh trưởng và ra hoa đều cần phát triển cây đọt. Chúng ta chuyển sang phần tiếp theo. Chu kỳ phát triển một cây đọt. Chu kỳ một cây đọt diễn ra qua các bước sau. Giai đoạn lá già. Giai đoạn lá già đánh dấu cả sự khởi đầu và kết thúc của chu kỳ phát triển đọt mới. Khi quan sát cây, nếu bạn thấy phần lớn lá đã già, đó là lúc bạn có thể can thiệp để kích thích cây bung đọt đồng loạt. Để đồng bộ hóa quá trình già hóa của lá trên các lộc, bạn có thể sử dụng phân bón chứa hàm lượng kali cao như KNO3 hoặc MKP để ngăn chặn sự phát triển mới và thúc đẩy quá trình già hóa đọt. Giai đoạn này khá an toàn để thực hiện việc cắt tỉa và bấm ngọn, giúp ức chế và thúc đẩy sự phát triển của các cây đọt mới. Khi lá đã già, rễ cây cũng dừng phát triển. Sau khi hoàn tất việc làm già cây lá, bạn cần tiến hành các bước chăm sóc rễ. Các bác nông dân thường sử dụng humic để kích thích rễ phát triển mạnh mẽ hơn. Để chuẩn bị dinh dưỡng cho các đợt cây đọt sắp tới, bạn có thể bổ sung thêm phân hữu cơ và phân lân nung chảy. Những loại phân này sẽ từ từ giải phóng dưỡng chất, giúp cây phát triển khỏe mạnh và ổn định hơn. Đối với nhà vườn chuyên nghiệp có thể sử dụng chất điều hòa sinh trưởng giai đoạn này. Giai đoạn nú cây đọt. Ở giai đoạn này, việc quan sát sự đồng đều của cây đọt là rất quan trọng. Nếu thấy cần thiết, bạn nên bổ sung dinh dưỡng hoặc chất điều hòa sinh trưởng kịp thời để đảm bảo các cây đọt phát triển một cách đồng đều nhất có thể. Điều quan trọng nhất trong giai đoạn này là phòng trừ sâu bệnh. Khi chồi non đang phát triển, chúng dễ bị sâu bọ và nấm bệnh tấn công. Đây là lúc bạn cần bảo vệ cây kỹ lưỡng, vì chồi non là món ngon mà sâu bọ và nấm rất thích. Giai đoạn cây đọt phát triển hoàn thiện. Đây là thời điểm cây cần nhiều dinh dưỡng nhất. Bạn cần bổ sung NPK một cách kịp thời, ưu tiên loại NPK có hàm lượng đạm cao. Bên cạnh đó, bạn cũng cần bổ sung phân bón trung lượng, vi lượng và các amino acid. Khi đã thành thạo, bạn có thể kết hợp sử dụng NPKTE, canxi nitrat, magie sulfat và phân cá luân phiên nhau. Với các cây trên sân thượng nhà mình, giai đoạn này mình bón phân 2 lần mỗi tuần. Đầu tuần, mình sử dụng NPK 30-10-10TE và magie sulfat, còn cuối tuần thì dùng phân cá và canxi nitrat. Nhờ vậy, cây phát triển tương đối tốt. Giai đoạn lá già và cành già. Khi bạn tạo cây đọt đồng loạt, lá cũng sẽ ra đồng loạt, giúp dễ dàng hơn trong việc bón phân. Tuy nhiên, để tạo cây đọt đồng loạt, thường bạn sẽ cần qua 2 chu kỳ liên tiếp. Nắm vững quy trình này sẽ rất hữu ích, đặc biệt khi bạn muốn xử lý cho hoa hồng nở đúng dịp Tết. Thường để hoa hồng ra hoa đúng Tết và đồng loạt, mình sẽ xử lý 2 lần cây đọt để đạt kết như mong muốn.
Quá trình tiếp theo vô cùng quan trọng với người trồng cây nhưng rất nhiều người bỏ qua. Quá trình này khởi nguồn của sự sống muôn loài. Đó là quá trình quang hợp của cây trồng. Quá trình quang hợp là một phản ứng sinh học thiết yếu, cho phép cây trồng chuyển đổi năng lượng ánh sáng mặt trời thành năng lượng hóa học. Quá trình này bắt đầu khi chất diệp lục, chlorophyll trong các tế bào lá hấp thụ ánh sáng mặt trời. Chất diệp lục sau đó chuyển đổi năng lượng ánh sáng thành năng lượng hóa học, giúp cây tổng hợp carbon dioxide từ khí quyển và nước từ đất thành gluco. Gluco này cung cấp năng lượng cần thiết cho sự phát triển và sinh trưởng của cây, trong khi oxy được sinh ra và thải ra môi trường như một sản phẩm phụ. Quá trình quang hợp không chỉ cung cấp nguồn năng lượng và vật chất hữu cơ cho cây mà còn đóng vai trò quan trọng trong duy trì cân bằng khí quyển. Bằng cách hấp thụ CO2, quang hợp giúp giảm thiểu biến đổi khí hậu. Đồng thời, sản phẩm của quá trình quang hợp cung cấp nguyên liệu sinh học cần thiết cho nhiều ngành công nghiệp. Để tối ưu hóa quang hợp, việc duy trì một lượng diệp lục đủ lớn trên lá là cực kỳ quan trọng. Khí CO2 có sẵn trong không khí, nhưng nước cần được cung cấp đầy đủ và đều đặn, với sự hỗ trợ từ hệ rễ khỏe mạnh, để đảm bảo quá trình quang hợp diễn ra hiệu quả và liên tục. Chúng ta phải có bộ lá tối đa và bộ rễ hiệu quả. Chất diệp lục trên lá cây trồng là tài sản tạo nên vật chất. Do đó, hãy biết ơn và tôn trọng, gìn giữ phát triển những nhà máy sản xuất này. Tiếp theo bạn cần thấu hiểu để tạo ra một bộ rễ hiệu quả. Rễ cây là phần dưới của cây, giữ vai trò quan trọng trong việc giữ cây vững chắc và cung cấp nước cùng khoáng chất từ đất. Rễ giúp cây phát triển khỏe mạnh, dự trữ chất dinh dưỡng và duy trì sự ổn định. Một hệ thống rễ khỏe mạnh là yếu tố then chốt cho sự sinh trưởng và năng suất của cây. Điều kiện để rễ cây phát triển mạnh. 1. Giá thể tốt, cần có độ ẩm phù hợp, pH từ 5 đến 7,5 và luôn thông thoáng. 2. Nguồn nước, khi cây cảm nhận được nguồn nước và cần thiết, nó sẽ phát triển rễ để tiếp cận nước và dinh dưỡng. 3. Chất hóa học, các chất điều hòa sinh trưởng hoặc phân bón như humic và phân NPK chứa lần cao có thể thúc đẩy sự phát triển của rễ. Các phương pháp tạo rễ. 1. Sử dụng chất hóa học. Nếu không có điều kiện, bạn có thể dùng phân NPK có chứa hàm lượng lân cao. Đối với vườn chuyên nghiệp, sử dụng humic theo hướng dẫn của nhà cung cấp. Với cây giá trị cao như hoa lan, bạn có thể sử dụng công thức phân bón tổng hợp như humic 322 Atonic Superthai. 2. Phương pháp giết nước. Giảm lượng nước tưới. Sau khi trồng, giảm nước tưới để kích thích rễ tìm nước sâu hơn. Tạo điều kiện khô hạn tạm thời, việc này giúp rễ phát triển sâu hơn và rộng hơn. Theo dõi và điều chỉnh, giám sát sự phát triển của cây và điều chỉnh nước để tránh khô hạn quá mức. Tăng cường phát triển rễ, khi rễ đã đủ mạnh, điều chỉnh lượng nước để duy trì sự cân bằng. Phương pháp giết nước là một cách hiệu quả để cải thiện khả năng hấp thụ nước và dinh dưỡng của cây, đồng thời tăng cường sức chịu đựng trong điều kiện khô hạn. Ví dụ, trên sân thượng, sau khoảng 3 tuần trồng, bạn có thể giảm lượng nước tưới còn 2 ngày một lần và thực hiện quy trình này 2 đến 3 lần trong 10 ngày để kích thích sự phát triển của rễ. Để tối ưu hóa sự phát triển của cây, hãy nghiên cứu các giai đoạn phát triển của cây và điều chỉnh phương pháp chăm sóc rễ cho phù hợp. Hàng tuần, mình thường sử dụng humic kết hợp với phân cá và canxi nitrat để hỗ trợ cây tái tạo và phát triển bộ rễ một cách đều đặn. Với kiến thức về các giai đoạn phát triển cây và phương pháp tạo rễ, mình tin rằng bạn sẽ có thể chăm sóc cây trồng một cách hiệu quả. Những thông tin chi tiết về phân bón và kiểm soát sâu bệnh sẽ được mình giới thiệu trong các video tiếp theo.